Đêm khuya, nhóm uy chất ở tòa nhà ký túc xá có người hỏi, Di quản lý sao vẫn chưa đến kiểm tra phòng? Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Di ấy bình thường là người rất có trách nhiệm. Mỗi đêm đều đúng giờ đi kiểm tra, hết giờ thì khóa cửa. Khi mọi người đang thảo luận, phòng 203 đột nhiên trả lời Di ấy mất rồi. Nhìn thấy tin nhanh này, tôi sợ đến mức phải nhanh chóng trả lời. Phòng 203 đùa cũng phải có mức độ thôi chứ. Mặc dù Di quản lý có hơi nghiêm khắc, thường xuyên tịch thu nồi cơm điện và máy sấy tóc của chúng tôi, nhưng con người Di ấy vẫn rất tốt. Tôi cảm thấy không lịch sự khi nguyền rủa người khác như vậy. Tôi gửi xong câu này, những người khác cũng theo nhau nói. Phòng 203 nửa đêm đừng dọa người, tôi nhát gan. Đúng đấy, lúc đi về tôi vẫn thấy Di ấy. Đầu óc cô có bệnh không vậy? Tòa nhà của chúng tôi, tất cả đều là sinh viên năm cuối sắp tốt nghiệp. Mặc dù có 5 tầng, nhưng thực ra chỉ có vài ký túc xá có người ở. Đơn vị thực tập tôi tìm rất gần trường, cho nên vẫn luôn sống ở trường học. Một là rẻ, hai là an toàn. Nhưng đêm nay, tôi lại bị tin tức phòng 203 làm cho có chút bối rối không thể giải thích được. Phim kinh dị và tiểu thuyết tôi đã xem trước đây, đột nhiên đi vào trong đầu. Trong lời chỉ trích của mọi người, tôi vẫn không nhịn được hỏi một câu. Phòng 203 sao có thể nói đùa như vậy này vào nửa đêm? Có phải tâm trạng không tốt không? Lẽ nào là thất tình không? Hoặc là luận văn tốt nghiệp không thuận lợi? Tôi đang suy nghĩ thì cô ấy gửi một tin nhanh nữa. Không đùa, thật sự chết rồi. Cô ấy đã gửi một bức ảnh trong nhóm. Ảnh được chụp từ cửa sổ phòng ký túc xá đơn của Di quản lý. Di đang ngồi trên giường của cô ấy. Trên quần áo là vết máu lớn. Mắt nhìn chằm chằm thật to, nhìn thẳng vào người chụp ảnh. Xem xong ảnh, tim tôi bỗng nhiên đập thình thịch. Lẽ nào Di chết thật rồi? Nhưng mà đang yên đang lành tại sao phòng 203 lại muốn giết người? Tôi không phải là người duy nhất sợ hãi. Trong nháy mắt, mọi người đều không nói chuyện. Một lát sau, phòng 203 lại gửi tin nhanh trong nhóm. Hi hi, vừa xem xong phim mà có chút không kìm được đùa mọi người một chút. Dọa các bạn sợ, đừng để tâm nhé. Tôi cảm thấy cạn lời. Trò đùa này không vui đâu. Nhưng bức ảnh đó giải thích thế nào? Nghĩ một chút, tôi hỏi trong nhóm. Bức ảnh bạn vừa gửi là sao thế? Di bình thường rất nghiêm túc. Tôi không tin Di ấy sẽ hợp tác với phòng 203 để chụp loại ảnh chỉ này. Để đùa chúng tôi. Bạn quên Halloween năm ngoài à? Ảnh này là tôi chụp lúc đó. Cô ấy nói vậy, tôi nhớ ra rồi. Halloween năm ngoái, nhà trường có một sự kiện lớn, bảo chúng tôi hãy thư giãn. Di quản lý cũng tham gia. Tôi thở phào nhẹ nhõm. Những người khác cũng bày tỏ sự bất mãn của họ trong nhóm. Bạn làm tôi sợ chết khiếp. Lần sau đừng đùa thế này nữa. Có vấn đề à? Tự mình sợ rồi dọa chúng tôi. Có đạo đức công cộng không? Hy vọng tối nay ký túc xá của bạn sẽ có ma chui xuống gầm giường của bạn. Tôi không muốn tham gia vào cuộc cãi vã của họ. Dù sao mọi người cũng đều là bạn học, bình thường luôn chạm mặt nhau. Tôi cũng không muốn làm cho mối quan hệ trở nên quá căng thẳng. Thế là tôi lại bắt đầu chơi trò chơi. Đột nhiên có người nói chuyện riêng với tôi, là phòng 201 vẫn chưa nói chuyện. Hạ nhiệm, tôi nghi ngờ thật sự có chuyện gì đó xảy ra rồi. Halloween năm ngoái, tôi đã chụp ảnh tự sướng với Di quản lý. Hôm đó Di ấy không mặc bộ đồ này. Tôi xem ảnh phòng 201 gửi tới. Trên ảnh là trang phục Halloween của Di quản lý, là một chiếc váy màu trắng. Nhìn từ ảnh, trên người và trên mặt Di ấy mặc dù cũng có vết máu, nhưng rõ ràng vẫn nhìn ra là trang điểm. Tôi vội vàng đi xem ảnh phòng 203 vừa gửi trong nhóm, chuẩn bị xem kỹ hơn một chút để so sánh. Phát hiện cô ấy đã thu hồi. Làm sao bây giờ? Cần báo cảnh sát không? Nhưng bây giờ không có bằng chứng. Phòng 203 cũng nói chỉ là đùa thôi. Nhưng nếu không báo cảnh sát, nhỡ đâu là thật thì sao? Nếu Di quản lý thực sự bị giết, vậy những người còn lại chúng tôi có khi nào là mục tiêu tiếp theo của cô ấy không? Tôi chợt nghĩ đến một chuyện. Vội vàng hỏi phòng 201 cố vấn của khoa các bạn có phải sống ở tầng 1 không? Tôi nhắc nhở. Phòng 201 cũng nhớ ra rồi. Tôi có WeChat tôi của hỏi anh xem ấy. Anh ta cũng sống ở tầng 1. Tôi bảo anh ta đi xem. Chờ một chút, nhỡ đâu phòng 203 cũng ở tầng 1 thì sao? Nếu phòng 203 giết người xong vẫn ở tầng 1 không đi, cố vấn đó bây giờ cũng rất nguy hiểm. Vẫn là bạn thông minh. Tôi và phòng 201 cùng nhau mòn mỏi chờ đợi. Cho đến 10 phút sau cô ấy lại gửi tin nhanh đến. Có lẽ cô ấy đang ở trong phòng. Tôi nghe thấy tiếng video ngắn trong phòng cô ấy. Ngoài ra, cửa phòng của họ có chút vấn đề. Bình thường tiếng cửa mở to hơn. Nếu như cô ấy vừa đến tầng 1 giết người, thì có lẽ tôi phải nghe thấy tiếng mở cửa. Có vẻ như hai chúng tôi đã suy nghĩ quá nhiều. Huống chi ai giết người còn nói ra.
cũng không phải bị điên. Một lát sau, phòng 201 đã gửi một bức ảnh đến. Trong ảnh, Di quản lý đang nằm trên giường, đắp chăn và một chiếc khăn ướt trên đầu. Cố vấn vừa xem qua rồi, nói Di không sao. Di ấy bị sốt, cho nên hôm nay không lên. Di bảo cố vấn lát nữa giúp Di ấy đi kiểm tra phòng. Thì ra là vậy. Di thật là kính nghiệp, bị bệnh rồi còn không quên kiểm tra phòng. Phòng 201 nói xong, lại gửi trong nhóm lớn một lần nữa. Di bị ốm rồi, nhờ cố vấn của khoa bọn tôi giúp kiểm tra phòng. Anh ấy sẽ lên sau. Mọi người về ký túc xá đi. Lần này chắc là không có vấn đề gì rồi. Tôi cũng yên tâm. Đang chuẩn bị đi rửa mặt, ngoài cửa có tiếng gõ cửa. Chào bạn, kiểm tra phòng, vui lòng mở cửa. Vâng ạ, thầy giáo, chờ một chút, tôi đang chuẩn bị mở cửa. Đột nhiên lại nhớ ra một chuyện. Nếu là thầy giáo kiểm tra ký túc xá, phải có thầy và cô giáo đi cùng nhau. Ký túc xá nữ do cô giáo vào kiểm tra vệ sinh, thầy giáo đứng ở cửa. Và ngược lại, đôi khi cô giáo có việc, sau đó thầy giáo sẽ điểm danh ngoài cửa. Thường không vào ký túc xá nữ. Chúng tôi cũng không cần mở cửa. Tôi nhờ cố vấn sống ở tầng dưới. Vào trường cũng nhiều năm rồi. Theo lý thuyết, anh ta nên biết quy tắc này. Nghĩ một chút, tôi nhanh chóng gửi tin nhanh cho phòng 201. Cố vấn của bạn vừa vào ký túc xá nữ phải không? Chờ một lúc lâu phòng 201 cũng không trả lời tin nhanh của tôi. Khi tôi đang vội, tiếng gõ cửa lại vang lên. Lần này âm thanh nhanh hơn trước rất nhiều. Dường như người chờ ở cửa đã có chút không kiên nhẫn. Bạn học, bạn ngủ chưa? Xin vui lòng mở cửa. Đêm nay thật sự có chút kỳ lạ. Đầu tiên là dì nội quản chưa bao giờ ngại mưa gió. Lần đầu tiên không đến kiểm tra phòng. Sau đó phòng 203 gửi tin nhanh kỳ lạ như vậy trong nhóm. Bây giờ cố vấn này lại như quên mất quy tắc của trường vậy. Mở hay không mở? Vô thức, trên đầu tôi đã chảy một lớp mồ hôi lạnh. Đang do dự thì cửa chuyển động. Ký túc xá chỉ có mình tôi ở. Vì sự an toàn, tôi đã trốn. Sau đó tôi thấy một khuôn mặt áp vào khe cửa. Bởi vì khe cửa quá nhỏ, tôi không thể phân biệt được anh ta có phải là cố vấn đó không. Mắt anh ta đang nhìn quanh ký túc xá, như muốn tìm ra tôi. Tôi lo lắng kiểm soát bản thân không phát ra âm thanh. Không thấy bóng tôi. Anh ta lại tiếp tục gõ cửa. Bạn học, người đâu? Mở cửa đi. Nghe âm thanh là một giáo viên bình thường, nhẹ nhàng và không thể nghe thấy bất kỳ cảm xúc nào. Nhưng hành động và đôi mắt đó của anh ta lại làm tôi sợ hãi một cách khó hiểu. Bộ não của tôi chuyển động rất nhanh. Nghĩ rồi, cuối cùng cũng tìm được một lý do. Thầy giáo, em bị chuột rút ở chân trong nhà vệ sinh. Bây giờ không cử động được. Tôi cố tình nói với âm thanh rất nhỏ, khiến anh ta nghĩ nó đến từ nhà vệ sinh. Nói xong câu này, cố vấn trả lời, vậy tôi sẽ lên lầu trước, lát nữa sẽ xuống. Chờ cho đến khi tiếng bước chân đi xa, tôi nhanh chóng gọi cho phòng 201. Chuông kêu nửa ngày cũng không ai trả lời. Tim tôi thấp thỏm. Chẳng lẽ phòng 201 cũng xảy ra chuyện? Tôi nhanh chóng suy nghĩ lại. Tất cả thông tin từ tối đến bây giờ, hiện tại trong tòa nhà này có 8 người. Tầng 1 là phòng Di quản lý và cố vấn. Tầng 2 là phòng 201 và phòng 203. Tầng 3 là phòng 303. Tầng 4 là phòng 402, tầng 5 là phòng 501 và phòng 502. Lúc đầu phòng 203 nói mình giết Di quản lý, sau đó lại bảo là nói đùa. Tiếp theo phòng 201 nghi ngờ phòng 203. Tôi đề nghị cô ấy đi tìm cố vấn ở tầng 1 xem một chút. Sau đó cô ấy nói cố vấn đã xem qua, Di quản lý vẫn ổn. Bây giờ tôi cảm thấy cố vấn có chút kỳ lạ. Và phòng 201 cũng không trả lời tin nhanh. Không nghe máy. Vậy bây giờ là tình hình gì? Tôi vẫn chuẩn bị trực tiếp báo cảnh sát. Vừa nhấn phím, phòng 201 đã trả lời tin nhanh. Vào rồi, anh ta cũng vào phòng 203, nói không có gì. Tôi vừa đi tắm, không xem điện thoại. Xem ra tôi đọc quá nhiều tiểu thuyết kinh dị rồi. Sau khi suy nghĩ, tôi vẫn quyết định gọi điện nói chuyện với cô ấy. Như vậy mới yên tâm chút. Vừa chuẩn bị gọi, tôi lại bị kéo vào một nhóm mới. Tôi thấy trong nhóm có phòng 303, tôi, phòng 501 và phòng 502. Vừa vào nhóm, tôi thấy phòng 303 gửi một tin nhanh, cẩn thận phòng 201. Tim tôi thắt chặt, vội vàng hỏi tại sao. Toàn bộ tòa nhà tôi chỉ quen với phòng 201 một chút. Phòng 303 trả lời tôi khi tôi xuống lấy hàng, thấy cô ấy đi vào với một người đàn ông. Phòng 303 tiếp tục gửi, tôi nhớ cô ấy có một người bạn trai, là một tên côn đồ ngoài trường. Tôi nghi ngờ người vừa kiểm tra phòng ngủ không phải là cố vấn, là bạn trai cô ấy. Không phải chứ, tôi không thể kìm được thở hổn hển. Thật không thể tin được.
Tại sao lại để bạn trai của mình đến kiểm tra phòng? Nghĩ một chút, tôi hỏi cô ấy, bạn có chắc không? Vừa rồi cố vấn có vào ký túc xá của bạn không? Không, tôi không dám mở cửa. Có vẻ như cô ấy cũng nhận ra điều gì đó không ổn như tôi. Hai chúng tôi đang nói chuyện này, phát hiện phòng 501 và phòng 502 vẫn không có động tĩnh. Tôi không thể không nhắc nhở, phòng 501, phòng 502. Cẩn thận, cố vấn kiểm tra phòng, đừng mở cửa cho anh ta. Tôi vừa nhanh dứt câu. Đột nhiên có tiếng hét từ trên lầu, không biết là ai. Dữ dội và dồn dập, âm thanh này khiến tim tôi đập nhanh. Phòng 501, phòng 502, các bạn có sao không? Có chuyện gì vậy? Có chuyện gì vậy? Phòng 402, tại sao bạn hỏi vậy? Xem ra khoảng cách quá xa, cô ấy không nghe thấy tiếng hét. Tôi định nói tiếp, thì phòng 501 trả lời. Không sao, tôi đang xem phim kinh dị. Phòng 502 đang xem với tôi. Đúng, hai bọn tôi đang vừa rồi không nhau. Xem điện thoại. Cố vấn đã kiểm tra phòng xong và xuống rồi. Không đúng, tại sao lại là phim kinh dị? Tối nay sao ai cũng xem phim kinh dị? Tôi đang nghĩ, phòng 303 đã nhanh tin riêng với tôi rồi. Sao vừa nãy bạn hỏi vậy? Tôi nhanh chóng trả lời rằng tôi nghi ngờ có chuyện gì đó đã xảy ra với họ. Tôi vừa nghe thấy tiếng hét. Bạn nhanh chóng đến chỗ tôi. Phòng của tôi có 2 ổ khóa, rất an toàn. Nếu có chuyện gì xảy ra với phòng 501 và phòng 502 thì tôi rất nguy hiểm. Tôi đang suy nghĩ, phòng 303 lại tiếp tục thúc giục tôi. Nhanh lên, tôi vừa gọi cảnh sát rồi. Bạn đến với chỗ tôi, chúng ta cùng nhau chờ cảnh sát đến. Bây giờ thực sự không có cách nào khác. Còn không đi nữa, đợi đến khi tên sát nhân đó xuống, người tiếp theo không chừng sẽ đến lượt tôi. Tôi đang chuẩn bị ra ngoài, đột nhiên điện thoại lại có tin tức mới. Là phòng 201 gửi đến, đừng tin phòng 303. Có đàn ông trong ký túc xá của cô ấy. Tôi lập tức sững sờ. Ai hiểu chứ, tôi sắp phát điên rồi. Cả tòa nhà chỉ có mấy người. Di quản lý bị sốt, không liên lạc được. Phòng 203 nói mình đã giết người. Phòng 303 bảo tôi đừng tin phòng 201. Phòng 201 bảo tôi đừng tin phòng 303. Phòng 501 và phòng 502 trên tầng 5 có thể đã chết rồi. Tôi nên tin ai đây? Không đợi tôi nói, phòng 201 lại gửi tin nhanh đến. Bạn trai của 303 là một tên côn đồ. Anh ta đang ở phòng 303. Bạn đừng qua đó. Nói xong cô ấy gửi cho tôi một bức ảnh. Ảnh rất mờ. Địa điểm là ở sảnh tầng 1 của ký túc xá. Nhân vật chính trong ảnh chính xác là phòng 303. Gần đây cô ấy mới nhuộm tóc xanh, rất dễ thấy. Bên cạnh cô ấy, có một người đàn ông đang nhìn xuống. Hướng của hai người, đúng là hướng cầu thang lên lầu. Sau khi tôi xem xong, phòng 201 lại gửi tin nhanh. Tôi không nói dối bạn. Bạn xem thời gian ở góc trên bên phải của ảnh. Vừa nãy tôi không để ý. Lúc này nghe cô ấy nói xong mở ra xem một chút. Chính là hôm nay. Tôi đang nghĩ đến người đàn ông vừa rồi. Nếu anh ta không phải là cố vấn, chẳng lẽ anh ta là bạn trai mà phòng 303 mang vào đây? Nếu vậy thì phòng 303 có thể là đồng phạm của anh ta. Cô ấy bảo tôi đến ký túc xá của cô ấy chỉ để lừa tôi ra ngoài. Tôi đã nghĩ một lúc, hay là gửi tin nhanh xem. Còn bạn thì sao? Bạn vẫn là phòng 201 chứ? Câu này gửi xong, bên kia không trả lời. Và tôi không dám ngần ngại nữa, gọi cảnh sát ngay lập tức. Xin chào, tôi ở dưới tòa nhà ký túc xá số 4 của trường đại học. Có một kẻ giết người ngoài kia. Không đúng, có thể là 2 người. Làm ơn nhanh lên. Nếu phòng 303 là kẻ giết người, vậy cô ấy nói đã báo cảnh sát rồi. Không đáng tin. Bên kia nghe điện thoại là một cô gái dịu dàng. Cô ấy liên tục trấn an tôi, nói lập tức sắp xếp cảnh sát qua. Bảo tôi tìm một nơi để trốn trước, bảo vệ bản thân trước. Tôi bình tĩnh lại một chút, phân tích lại tình hình trước mắt. Bây giờ có vẻ phòng 201 không đáng tin, bởi vì cố vấn kiểm tra phòng bên ngoài chính là cô ấy gọi lên. Hoặc có thể đó không phải là cố vấn thực sự. Phòng 303 cũng không đáng tin. Chúng tôi chưa từng quen nhau. Cũng là khi trường đóng cửa cùng nhau làm nhóm. Tôi nhớ đúng là ở cửa ký túc xá. Gặp cô ấy và bạn trai vài lần. Lúc đó bạn trai cô ấy rất tức giận, nhìn chằm chằm vào đùi tôi và huýt sáo, rất háo sắc. Mà phòng 303 ở bên cạnh không nói một lời nào. Tóm lại, tôi có cảm giác anh ta không phải là người có trái tim ấm áp như vậy. Và cố vấn bên ngoài thậm chí còn không đáng tin cậy hơn. Có vẻ như tôi chỉ có thể tin vào bản thân mình. Tôi không thể đến phòng 303. Bây giờ đối với tôi, ký túc xá là nơi an toàn nhất. Vừa nghĩ đến đây lại có người gõ cửa. Bạn học, tầng 5 kiểm tra xong rồi, làm ơn mở cửa đi. Giọng nói quen thuộc giả vờ nhẹ nhàng lại vang lên. Nghĩ đến phòng 501 và phòng 502 đều có thể bị anh ta giết. Tôi run lên cầm cập. Tôi sợ hãi trả lời, thưa thầy.
Không cần mở cửa đâu, tôi là người duy nhất trong ký túc xá này. Thầy đã nghe thấy tiếng tôi rồi, bây giờ tôi rất an toàn rồi. Có lẽ sự căng thẳng của tôi quá rõ ràng. Tôi nói xong, người đàn ông ngoài cửa mỉm cười. Tiếng cười đó rất nhẹ mang theo sự chế giễu. Sao lại không cần? Phòng 501 và phòng 502 cũng nói không cần kiểm tra. Bạn đoán xem kết quả thế nào? Hóa ra không phải một mình tôi phát hiện ra không đúng. Họ đều phát hiện ra rồi. Tôi sợ đến tê da đầu. Chỉ có thể hỏi theo lời anh ta nói, có chuyện gì vậy? Không có cách nào, nếu họ không nghe lời, không chịu mở cửa, tôi đành phải tự mình mở cửa vào. Vừa nói xong lại có tiếng đập cửa. Không biết lấy đâu ra dũng khí, tôi lấy hết can đảm. Cẩn thận nhìn qua khe cửa, để gặp người đàn ông bên ngoài. Anh ta mặc đồ toàn màu đen, đội mũ và đeo kính. Ở hành lang tối quá, tôi không nhìn rõ mặt anh ta, chỉ thấy anh ta cúi đầu đập mạnh vào cửa nhà tôi. Cũng đập mạnh vào trái tim tôi. Sau đó kẹt một cái. Cửa mở rồi. Tôi sợ hãi đến mức cơ thể của tôi dường như không còn kiểm soát được nữa. Bộ não dường như đang nói chạy đi chứ. Nhưng thân thể không cử động được. Dường như bị cái gì đó đóng đinh tại chỗ, không cử động được. Cửa bị đẩy ra. Anh ta cũng không giấu giếm nữa, trực tiếp tháo mũ và kính ra, lộ ra một khuôn mặt xa lạ. Khuôn mặt này chắc anh ta không phải là cố vấn. Nỗi sợ hãi của tôi dường như khiến anh ta phấn khích hơn. Nói rằng bạn học, nếu bạn không chịu mở cửa, vậy thầy giáo tự mở.